Em uống rượu 3 ngày 3 đêm rồi mà em không xỉn, em uống hoài được hoài. Rượu là uống khoảng được tầm 5 lít. Bia là uống 50 lon. Anh uống từ nào? Anh uống 2-3 ngày. Em uống từ ngày thứ 6 tới đây. Từ giờ đây uống 2 lon.